Mỹ nhân Hàn sốc nặng ngày đầu đặt chân đến Hà Nội. Từ Seoul yên tĩnh đến Hà Nội ồn ào, mỗi bước chân là một cú sốc văn hóa. Xin chào cả nhà yêu dấu. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh của em, nơi chúng ta cùng nhau khám phá những vùng đất mới, những pha drama cười ra nước mắt và những món ăn khiến bạn muốn lao ngay ra sân bay book vé. Hôm nay là một tập đặc biệt, mình sẽ đồng hành cùng một mỹ nhân đến từ Hàn Quốc, chị Yeon Bali mà tụi mình thân thương gọi là chị Lúa Mạch. Lần đầu đặt chân đến Hà Nội, chị đã sốc toàn tập. Từ việc bị xông hơi miễn phí ngay khi vừa rời khỏi máy bay, đến cảnh chen chúc giao thông như trong phim hành động, rồi cú sốc ATM khóa thẻ giữa sân bay, và đỉnh điểm là nhiệm vụ bất khả thi mang tên băng qua đường Hà Nội. Đường phố thì như đàn ong vỡ tổ, thời tiết thì như đang ở trong nồi hấp. Và chỉ với 600k một đêm, chị đã sống sót, ăn ngon, ngủ được và vẫn cười toe toét. Hành trình từ thiên đường Incheon đến chiến trường Hà Nội chắc chắn sẽ khiến bạn cười đau bụng, nhưng cũng cảm thấy vô cùng ấm lòng vì những khoảnh khắc đáng yêu, hài hước và rất thật của một người nước ngoài lần đầu đến Việt Nam. Nếu bạn là fan của những câu chuyện du lịch thật thà, mộc mạc nhưng đầy muối, thì đừng quên like, share và subscribe để tiếp tục theo dõi loạt video Hàn sảnh sốc văn hóa nhé. Bây giờ, hãy cùng mình bước vào hành trình điên rồ mà đáng yêu của chị Lúa Mạch, ngày đầu tiên tại Hà Nội. Let's go! Khởi đầu hành trình, từ Incheon đến Hà Nội, một chuyến bay đầy cảm xúc. Chị Lúa Mạch, một cô gái Hàn Quốc xinh xắn với nụ cười rạng rỡ, bắt đầu chuyến đi của mình từ sân bay quốc tế Incheon, một trong những sân bay hiện đại nhất thế giới. Với chị, Hà Nội không chỉ là một điểm đến mới, mà còn là một hành trình đầy ý nghĩa. Chị từng đến Đà Nẵng vào năm 2017, nhưng đó là câu chuyện của 7 đến 8 năm trước, khi Việt Nam còn là một ký ức mơ hồ trong chị. Lần này, chị quyết định khám phá thủ đô Hà Nội, nơi được mệnh danh là trái tim của Việt Nam, nơi giao thoa giữa nét cổ kính và sự nhộn nhịp hiện đại. Chị hào hứng chia sẻ ngay tại sân bay Incheon, mình đã từng đến Đà Nẵng, nhưng Hà Nội thì hoàn toàn mới mẻ. Mình nghe nói Hà Nội vừa cổ, vừa hiện đại, lại có phở ngon nước tiếng. Không biết lần này sẽ thế nào, nhưng mình siêu hồi hộp. Chị mặc một chiếc áo sơ mi trắng thanh lịch, kéo vali nhỏ gọn và bước lên máy bay với tâm trạng đầy phấn khởi. Chuyến bay từ Incheon đến Hà Nội kéo dài khoảng 5 tiếng, đủ để chị mơ màng về những con phố cổ, những hàng cây xanh và những tô phở nóng hổi đang chờ đợi. Nhưng khi máy bay hạ cánh xuống sân bay Nội Bài, mọi thứ không còn là giấc mơ màu hồng nữa. Vừa bước ra khỏi cửa máy bay, chị Lúa Mạch đã bị đánh gục bởi cái nóng ẩm đặc trưng của Hà Nội. Nhiệt độ lúc đó là 32 độ C, nhưng độ ẩm cao khiến chị cảm giác như đang ở trong một phòng xông hơi. Trời ơi, cái nóng này là sao? Ở Seoul, không khí se lạnh, còn ở đây, mình vừa bước ra đã thấy mồ hôi chảy ròng ròng, chị vừa phe phẩy tay vừa than thở. Đối với một cô gái quen với thời tiết mát mẻ của Hàn Quốc, cái nóng ẩm của Hà Nội đúng là một cú sốc văn hóa đầu tiên. Drama sân bay, sự cố ATM và quyết định táo bạo. Sau khi làm thủ tục nhập cảnh, chị Lúa Mạch đối mặt với một thử thách khác, thủ tục hải quan siêu chậm. Chị xếp hàng suốt 1 giờ 20 phút, mệt mỏi và sốt ruột. Ở Hàn Quốc, mọi thứ nhanh lắm. Còn ở đây, sao mà chậm thế này? Mình đứng xếp hàng mà chỉ muốn hét lên. Chị chia sẻ, giọng đầy bất lực. Nhưng chị cũng tự an ủi, thôi, đây là Hà Nội, mình phải nhập ra tùy tục. Rời khu vực nhập cảnh, chị quyết định không đi taxi mà chọn xe buýt số 86 để đến ga Hà Nội. Lý do? Tiết kiệm chi phí và muốn trải nghiệm như người bản địa. Chị hỏi một nhân viên sân bay, anh ơi, xe buýt đi Hà Nội Station ở đâu vậy? Sau một hồi được hướng dẫn, chị tìm ra bến xe buýt, nhưng drama thực sự bắt đầu khi chị nhận ra mình không có đồng tiền Việt nào trong tay. Ôi trời, mình quên rút tiền. Làm sao trả vé xe buýt bây giờ? Chị hoảng loạn. Chị vội chạy đến máy ATM gần đó, nhưng mọi chuyện càng tệ hơn. Chị nhập sai mã PIN tới 3 lần, khiến thẻ bị khóa tạm thời. Chết rồi. Máy ATM bảo phải liên hệ ngân hàng, mà mình đang ở Hà Nội, biết liên hệ ai bây giờ? Chị đứng giữa sân bay, vừa loay hoay nhắn tin cho dịch vụ Travel Wallet, vừa cầu mong có phép màu. May mắn thay, sau một hồi vật lộn, chị đổi được mã PIN mới và rút được tiền. Hú hồn. Tưởng phải ngủ ở sân bay luôn rồi, chị thở phào, tay cầm xấp tiền Việt Nam với nụ cười nhẹ nhõm. Với tiền trong tay, chị mua vé xe buýt số 86 với giá chỉ 45.000 Việt Nam đồng, khoảng 2.367 won. So với taxi, vốn có giá từ 31 đến 40 triệu Việt Nam đồng, 16.000 đến 19.000 won, xe buýt rẻ hơn gấp 10 lần. Trời ơi, đi taxi đắt thế này thì phá sản mất. Thôi, đi xe buýt cho tiết kiệm, mà chắc cũng vui, chị cười,
không ngờ rằng chuyến xe buýt này sẽ mở ra một loạt cú sốc tiếp theo. Xe buýt Nội Bài, ga Hà Nội, hành trình đi lạc giữa lòng thủ đô. Chị Lúa Mạch bước lên xe buýt số 86, kéo vali và ngồi gần cửa sổ để ngắm cảnh. Xe buýt khá đông, hành lý của khách được xếp giữa xe, tạo thành một khoang chứa đồ độc lạ. Chị thích thú, nhìn vali xếp chồng lên nhau thế này, đúng là phong cách Việt Nam luôn. Nhưng niềm vui chẳng kéo dài lâu. Xe buýt bắt đầu di chuyển và chị nhận ra xe không đi đúng tuyến như chị nghĩ. Sao xe đi đường này? Có đúng Hà Nội Station không vậy? Chị hoang mang hỏi tài xế. Tài xế cười trấn an, yên tâm, đúng hướng mà. Chị gật gù, nhưng trong lòng vẫn thấp thỏm, thôi, tin tưởng vậy, chứ biết làm sao bây giờ. Hành trình từ sân bay Nội Bài đến ga Hà Nội mất khoảng 1 giờ 20 phút. Nhìn ra cửa sổ, chị bị choáng ngợp bởi giao thông Hà Nội. Xe máy chạy vun vút, ô tô chen lấn, tiếng còi xe vang lên không ngớt. Ở Seoul, đường phố ngăn nắp, còn ở đây, xe chạy như đàn ong vỡ tổ. Không có đèn giao thông, không có làn rõ ràng, sao họ lái được thế này? Chị thốt lên, vừa tò mò vừa sợ hãi. Cảnh tượng giao thông hỗn loạn này là một cú sốc văn hóa lớn, khiến chị không khỏi tự hỏi, làm sao mình sống sót ở Hà Nội đây? Nhưng thử thách tiếp theo đang chờ đợi, đi bộ 10 phút từ ga đến khách sạn. 10 phút thôi, dễ mà, chị tự nhủ, không ngờ rằng quãng đường này sẽ là một cuộc phiêu lưu đầy drama. Băng qua đường Hà Nội, nhiệm vụ bất khả thi phiên bản Việt Nam. Kéo vali nặng trịch, chị Lúa Mạch bắt đầu hành trình đi bộ đến khách sạn. Nhưng chỉ sau vài bước chân, chị đã bị hạ knock out bởi sự hỗn loạn của đường phố Hà Nội. Xe máy lao qua vèo vèo, ô tô bấm còi inh ỏi, người đi bộ chen chúc. Trời ơi, đi bộ ở Seoul 10 phút là nhẹ nhàng, còn ở đây, mỗi bước chân là một cuộc chiến, chị than thở. Đến một ngã tư không có đèn giao thông, chị đứng sững lại, hoang mang, làm sao băng qua đường đây? Xe cứ chạy không ngừng, mình đi là bị tông liền đúng không? Chị quan sát người đi đường và nhận ra một bí kíp, cứ đi thẳng, xe sẽ tự tránh. Thật hả? Cứ đi là họ tránh á. Nhưng sao mình vẫn sợ, chị cười gượng, lấy hết can đảm bước xuống lòng đường. Cảnh tượng tiếp theo đúng là một bộ phim hành động. Chị kéo vali, né từng chiếc xe máy lao qua. Có lúc, một chiếc xe suýt chạm vào chị, khiến chị giật mình hét lên, ôi trời, suýt chết. Vali nặng nề càng làm mọi thứ khó khăn hơn. Mình chỉ muốn ném cái vali này đi cho xong. Sao mà nặng thế? Chị vừa đi vừa lẩm bẩm, mồ hôi nhễ nhại. Chị mô tả đường phố Hà Nội như một mê cung với xe cộ chạy như đàn kiến. Ở Hàn Quốc, đường phố có quy tắc, còn ở đây, cảm giác như ai mạnh thì thắng. Mình phải học cách băng qua đường, không thì không sống nổi ở Hà Nội, chị hài hước chia sẻ. Cuối cùng, sau một hành trình đầy thử thách, chị đến được khách sạn, mệt lả nhưng vẫn tự hào, mình đã sống sót qua giao thông Hà Nội. Chị đã đến rồi đây. Check-in khách sạn, nhỏ nhưng đủ dùng, và cái nóng không tha thứ. Khách sạn của chị Lúa Mạch nằm gần ga Hà Nội, với giá chỉ 3.400 won, khoảng 600.000 Việt Nam đồng, mỗi đêm. Sau 4 tiếng từ lúc hạ cánh, chị check-in phòng 503, một căn phòng nhỏ nhưng đầy đủ tiện nghi, giường, điều hòa, sữa tắm, dầu gội và một mini bar với cà phê G7, biểu tượng của Việt Nam. Nhìn thấy G7 là biết ngay đây là Việt Nam rồi, chị cười. Tuy nhiên, chị hơi thất vọng vì phòng không quá sạch sẽ. Trời ơi, gói snack trong mini bar đầy bụi luôn. Nhưng thôi, có chỗ nghỉ là được rồi, chị tự an ủi. Phòng có view sáng sủa, nhìn ra đường phố Hà Nội nhộn nhịp. Nhưng điều khiến chị chú ý nhất là cái nóng. Nóng quá trời. Phải bật điều hòa ngay, chị vội tìm remote và thở phào khi không khí mát lạnh tràn vào. Tiếng ồn từ công trường bên ngoài là một vấn đề khác. Mới 4 giờ 40 phút chiều mà ồn thế này, không biết tối có ngủ được không nữa, chị lo lắng. Nhưng chị vẫn đánh giá khách sạn không tệ so với giá tiền. 600.000 đồng một đêm mà được thế này, ở Hà Nội là ổn rồi. Có điều hòa, có view, có G7, thế là đủ, chị cười, chuẩn bị tinh thần để ra ngoài khám phá tiếp. Khám phá phố cổ, đường tàu lãng mạn và không khí đậm chất Hà Nội. Cái bụng đói cồn cào khiến chị Lúa Mạch không thể ở yên trong phòng. Mình đói lắm rồi, từ lúc ăn cơm trên máy bay đến giờ chưa có gì vào bụng cả, chị chia sẻ. Trước khi ra ngoài, chị hỏi nhân viên khách sạn, anh ơi, có quán ăn nào ngon, đúng kiểu người địa phương hay ăn không? Mình không muốn đi quán du lịch đâu. Nhân viên gợi ý một quán phở cách đó 20 phút đi bộ. 20 phút thì đi được. Đi bộ ngắm phố luôn, chị hào hứng. Nhưng vừa bước ra đường, chị lại bị cuốn vào sự hỗn loạn của giao thông Hà Nội. Xe máy lao vun vút, tiếng còi xe vang lên không ngớt. Sao mà ồn thế này? Mình cảm giác như đầu óc quay cuồng luôn,
Chị vừa đi vừa né xe, cảm giác như đang chơi một trò chơi sinh tồn. Trên đường đi, chị vô tình đi ngang qua khu vực đường tàu, trên Street, một điểm đến nổi tiếng ở Hà Nội. Chị đứng sững lại, mắt sáng lên, ôi, đẹp quá. Đây đúng là Hà Nội luôn. Cái đường tàu này, với mấy quán cà phê dọc theo, nhìn lãng mạn xỉu. Chị bị mê hoặc bởi không khí của trên Street, nơi có những quán cà phê nhỏ xinh, người dân địa phương và khách du lịch Tây ngồi chen chúc. Lâu lắm rồi mình mới thấy một nơi đẹp thế này. Ban ngày đã đẹp, chắc ban đêm còn lung linh hơn, chị suýt xoa, quay lại cảnh đường phố để chia sẻ với khán giả. Chị nhận ra khu vực này là sự kết hợp hoàn hảo giữa người bản địa và khách du lịch. Có cả Tây lẫn người Việt, không khí đúng kiểu vừa sôi động vừa gần gũi. Mình thích cái vibe này ghê, chị hào hứng. Chị còn bắt gặp một quán bia hơi trên đường, với những cốc bia mát lạnh khiến chị thèm thuồng. Nhìn bia mát thế kia, muốn uống quá. Nhưng thôi, để ăn no đã, chị cười. Thưởng thức bánh cuốn, hương vị Hà Nội chính gốc. Sau một hồi đi lạc, chị lúa mạch tìm được khu vực mà chị gọi là phố bánh cuốn, có thể là một khu phố ẩm thực gần phố cổ. Chị hỏi một người dân địa phương, chỗ bánh cuốn Hà Nội ở đâu vậy anh? Người này chỉ ngay vào một quán phở gần đó. Ủa, quán này hả? Liệu có phải quán ngon thật không, hay chỉ là quen biết nên giới thiệu? Chị cười nghi ngờ, nhưng vẫn quyết định thử. Chị gọi một đĩa bánh cuốn, được phục vụ với chả quế, rau thơm và bát nước chấm mắm nêm sóng sánh. Khi đĩa bánh cuốn nóng hổi được mang ra, chị không giấu nổi sự phấn khích, ôi, nhìn ngon quá. Lớp bánh mỏng tang, nhân thịt thơm lừng, lại còn có chả quế và rau thơm nữa. Chị cẩn thận chấm một miếng bánh vào nước chấm, nếm thử và mắt sáng lên, trời ơi, ngon quá. Bánh cuốn mềm mịn, nước chấm đậm đà, mà sao rau thơm ở đây khác hẳn ở Hàn Quốc vậy? Cái mùi này lạ lắm, nhưng ngon. Chị so sánh bánh cuốn Hà Nội với các món ăn tương tự ở Hàn Quốc, nhận ra rằng bánh cuốn Việt Nam có vị nhẹ nhàng và thanh hơn, với lớp bánh mỏng như lụa và nước chấm đậm đà. Cái này giống một món cuốn gì đó ở Hàn, nhưng kiểu Việt Nam, ăn vào ấm bụng ghê. Chị nhận xét. Tuy nhiên, chị cũng nói thêm, ngon thì ngon thật, nhưng hơi ít, ăn xong vẫn chưa no lắm. Thôi, đi tìm món khác ăn tiếp. Bánh xèo Michelin và nước dừa cứu cánh. Trên đường đi dạo, chị lúa mạch phát hiện một quán bánh xèo được gắn mác Michelin. Michelin hả? Trời ơi, không thể bỏ qua được, chị reo lên, lập tức bước vào quán. Vì chị không ăn tôm, chị gọi bánh xèo nhân thịt lợn và một ly nước dừa tươi. Khi ly nước dừa được mang ra, chị uống một ngụm và thốt lên, ôi, cứu cánh luôn. Cái nóng Hà Nội làm mình khát khô cổ, uống nước dừa thấy sống lại luôn. Bánh xèo được phục vụ với rau sống và bánh tráng. Chị học cách cuốn bánh xèo từ người phục vụ, cứ lấy bánh tráng, cho rau, rồi cuốn bánh xèo vào, chấm nước mắm, đúng không? Chị ăn một miếng và suýt xoa, ngon quá. Bánh xèo giòn, lớn, mà vị nhẹ, không ngán. Giờ mình hiểu sao người Việt ăn món này hoài mà không béo. Chị còn gọi thêm một ly nước chanh để giải nhiệt. Ăn phở xong, uống nước dừa rồi thêm nước chanh, mình thấy hạnh phúc quá trời, chị cười tươi, quên đi mâu thuẫn ban đầu. Hà Nội ơi, cái nóng của bạn đáng sợ, nhưng đồ ăn ngon thế này thì tha thứ hết, chị hài hước. Tổng kết ngày đầu, Hà Nội, hỗn loạn nhưng đáng yêu. Sau một ngày dài bắt đầu từ 5 giờ sáng ở Hàn Quốc, chị lúa mạch kết thúc hành trình bằng một bữa tối no nê và một buổi dạo phố ngắn. Vào lúc 6 giờ 30 phút tối, giờ Việt Nam, chị quyết định quay về khách sạn nghỉ ngơi. Mình mệt lắm rồi, mắt cứ díp lại, nhưng hôm nay vui quá. Hà Nội đúng là một nơi đặc biệt. Chị tổng kết về Hà Nội với những cảm nhận chân thực. Nóng và ồn, Hà Nội nóng lắm, xe máy chạy khắp nơi, còi xe kêu inh ỏi, cứ như muốn làm mình điên lên. Giao thông hỗn loạn, băng qua đường ở đây là cả một nghệ thuật. Mình phải học cách đi mà không bị xe tông, chắc 1 đến 2 ngày nữa là quen thôi. Ẩm thực tuyệt vời, phở và bánh xèo ngon xỉu, đúng là phải đến Hà Nội để ăn đúng vị Việt Nam. Vẻ đẹp độc đáo, khu đường tàu đẹp mê ly, vừa lãng mạn vừa đậm chất Hà Nội. Mình muốn quay lại vào buổi tối để xem nó lung linh thế nào. Chị cũng bày tỏ mong muốn được khám phá những nơi yên tĩnh hơn trong những ngày tiếp theo. Mình muốn lên núi, ngồi ở một quán cà phê chill chill, nghe tiếng chim, uống cà phê Việt Nam và trò chuyện với mọi người. Hà Nội ồn ào quá, mình cần chút yên bình, chị cười. Cả nhà ơi, câu chuyện của chị lúa mạch ở Hà Nội đúng là siêu thú vị, phải không nào? Từ những cú sốc văn hóa, drama ATM, đến những khoảnh khắc hạnh phúc khi ăn phở và bánh xèo, chị ấy đã mang đến một góc nhìn rất chân thực về Hà Nội. Nếu bạn thấy video này hay, hãy bấm like, share và đừng quên subscribe kênh tên kênh để theo dõi những vlog du lịch siêu chất tiếp theo nhé.
Nhấn chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video nào, vì tụi mình sẽ còn kể nhiều câu chuyện thú vị hơn nữa. Bạn đã từng đến Hà Nội chưa? Có kỷ niệm gì sốc văn hóa giống chị Lúa Mạch không? Comment ngay bên dưới để chia sẻ với mình nha. Và nếu bạn muốn tụi mình kể thêm về những điểm đến nào ở Việt Nam, cứ nói, mình sẽ làm ngay. Cảm ơn cả nhà đã xem, hẹn gặp lại ở video tiếp theo. Yêu thương.